welcome you all to another episode of Expat Living. Today you're with me, Lan. Now, the Vietnam's film industry is quickly moving forward, especially in terms of global integration, as more and more Vietnamese movies star foreign actors and actresses, and notably, many of them are amateurs. Now, today I'm here in the beautiful and heroic northwestern province of Điện Biên with a film crew of Sống Cùng Lịch Sử, or Living with a History movie. Let's find out who our main figures are. Among the foreign amateur actors and actresses in Vietnamese movies, Nicholas Nguyen is one of the lucky guys. The movie And I Won't Come Back, in which he played one of the leading roles, received a special prize from the judges at the 18th Vietnamese Film Festival. Đáng lẽ tôi nên để anh chết ở đó. After the success of his first movie, he's working on a second project with director Nguyễn Thành Vân. I'm here in Dien Bien Phu to participate to a movie, the second movie. It's about the Sống Cùng Lịch Sử, and I'm very happy to be one of the main characters of the movie. Anastasia Holubova is the newcomer to the movie industry. She came to Vietnam in 2008 to finish her postgraduate degree at Hanoi University. Tôi tên là Anastasia, tôi đến từ nước Nga. Tôi học về lịch sử trong Đại Việt Nam và hiện giờ tới Điện Biên Phủ tham gia đồng quay phim Sống Cùng Lịch Sử. For Anna, acting this film project is a way to learn more about Vietnamese history and the country. The place where I'm standing right now is one of the three main sets of the movie. Well, the film crew has been working really hard during the past 3 months in an attempt to finish the movie on time in March next year. And the movie will make its debut on the occasion of the 60th anniversary of the Điện Biên Phủ campaign's victory. Tất cả diễn viên của mình có mặt tại đây luôn nhé. Living with a History by director Nguyễn Thành Vân is one of the 4 films being produced to commemorate the 60th anniversary of the Điện Biên Phủ battle. It's about a group of youngsters, both Vietnamese and foreigners, who travel to historical places in Điện Biên Phủ and learn more about the history. Trước hết là thấy là một cái công việc rất là nặng nề, khó khăn. Nặng nề ở cái chỗ là cái trách nhiệm của mình với những người mà đã xuống cách đây 60 năm trong một cái chiến thắng mà nó lẫy lừng Nam Châu như vậy, thì làm sao mình tái hiện lại được một cái phần lịch sử đấy nó xứng đáng với cái sự hy sinh của những cái người lính, của những người dân đất Việt. In this movie, Nicholas and Anastasia played the roles of Paul and Hannah, a young French couple who loved to travel. On their trip to Vietnam, they happened to meet up with a group of 3 Vietnamese youngsters. Người bạn ở Hà Nội đã giải thích dự án quay phim và mời tôi xem như thế nào, và đã bắt đầu nói chuyện với đạo diễn và các chủ nhiệm, thì đã quyết định tôi có thể làm vai của Hana ở phim này. Trước khi mà phim bắt đầu quay được khoảng 3 tháng thì là nhóm chúng tôi là nhóm casting thì đã phải làm việc với đạo diễn rồi. Thì để chọn được 2 bạn nước ngoài diễn vai này thì chúng tôi đã phải đưa cho đạo diễn thử tầm độ khoảng 70 người nước ngoài. Có thể họ không phải là diễn viên, họ đang làm việc, đang du lịch hoặc đang sinh sống tại Việt Nam để vào vai Paul và Hannah. Before each scene, Nicholas and Anastasia spent time reading the script and learning their lines, and took advantage of every break to practice them. Chuẩn bị, máy. Bắt đầu! Together with Paul and Hannah, the 3 other main characters are Nga, Tùng and Lâm, who are played by Thu Quỳnh, Hoàng Kiên and Chí Nhân. These 3 young actors and actresses were also carefully selected by director Nguyễn Thành Vân. Kiên ơi, thấy Quỳnh đi ra mình nhìn theo miễn cưỡng rồi lực tướng đi xuống. I knew that Mr. Nguyen Thanh Vân is very famous in the movie department in Vietnam, so I was a little bit stressed
because it's not so easy to participate a kind of movie like this. Các bạn trẻ thì chưa kinh qua nhiều các cái phim điện ảnh, cái kinh nghiệm diễn xuất cũng như là trải nghiệm trong cái nghề của mình nó cũng chưa thật là sâu sắc. Thế nhưng bù lại thì các bạn lại có cái năng động, cái tươi tắn của cái tuổi trẻ, và nó cũng khá phù hợp với cái bộ phim rằng họ khám phá dần với lịch sử. Thế thì để tôi đèo Anna cho, đường này khó đi lắm. Nhưng tôi vẫn đi mà. Nhưng mà em đèo thế nào được? Thì tiến lên. Đó, đúng rồi. Lên. Tiến lên. Xong rồi em quay lại thoại nốt nào. Em quay lại thoại nốt nào. Em đã nói là được, anh đèo cô đi. Đó. Chuyển sang toàn cảnh. Là cắt. Đúng không? Chỉ thấy là cắt đúng không? Ok, nào. Chuyển sang toàn cảnh. Chú Văn tất nhiên là đạo diễn rất là chuyên nghiệp, mà khi nào có vấn đề thì chú Văn là người đầu tiên hỏi diễn viên của mình và chăm sóc về diễn viên. Chú Văn biết cách giải thích cho diễn viên chú muốn nhìn thấy cái cảnh nào đó rất là dễ hiểu và dễ diễn. Thực ra trong quá trình làm phim thì vấn đề sự tương tác giữa diễn viên nước ngoài và diễn viên Việt Nam thì em thấy nó không có khoảng cách gì cả. Bình thường thì khi mà người Việt Nam tiếp xúc với người nước ngoài thì rào cản lớn nhất là về mặt ngôn ngữ. Nhưng rõ ràng đây cả hai bạn đều nói tiếng Việt khá là tốt, và đây là trong quá trình làm việc em trao đổi với nhau rất là thoải mái. Máy chạy. Ôi rồi đấy. Đây đường không? Tôi đập phanh hơi bị đau. Tôi vừa ngang rơi xuống chân gió. Thế thì để tôi đèo Anna cho, đường này khó đi lắm. Không sao, tôi vẫn đi được mà. Dạ. Làm sao mà em đi được? Em đã nói là đi được, anh đèo cô đi. Cắt. Ok. Rồi, xong rồi. Là cái toàn. Chúng tôi cộng tác với nhau khá là ăn ý, và tôi cảm thấy nếu một người diễn viên nước ngoài, một bạn trẻ nước ngoài đã được tham gia vào một bộ phim lịch sử của Việt Nam, đấy là một điều rất là đặc biệt khi mà hai bạn nước ngoài đã được chọn làm diễn viên để đại diện cho các bạn nước ngoài, để truyền tải cái thông điệp của bộ phim này, thì tôi nghĩ là các bạn cũng có một cái kiến thức về lịch sử khá là tốt. Vai của tôi là một người tò mò và rất là muốn đi xung quanh cả thế giới. Một sinh viên lịch sử làm việc nhiều để nghiên cứu đề tài của mình. Tôi cũng là sinh viên lịch sử, nhưng mà đề tài của tôi là lịch sử trung đại của Việt Nam. Còn Hana nghiên cứu về lịch sử Điện Biên Phủ và lịch sử Việt Nam thời chiến tranh. The command bunker of the Catrice lies at the heart of the entrenched camp of Điện Biên Phủ in the middle of Mường Thanh Fields. The original shape and size, structure, and arrangement of the bunker remain intact. However, the inner part of the damped, dark bunker has been renovated. I feel very impressed because, of course, Dien Bien Phu, it's one of subjects I used to learn in France when I was in high school. So I know, of course, about the story. Vấn đề mà Việt Nam đã vượt qua cả 2.000 năm Việt Nam có chiến tranh, có nhiều chiến tranh trong Trung Quốc, Pháp, Mỹ, có nhiều dân tộc mà muốn đến Việt Nam và có chiến tranh ở đây. Tôi cũng thấy Việt Nam là một đất nước vĩ đại và rất là anh hùng. Giới thiệu với các bạn, đây là cái hình tượng Đại tướng Võ Nguyên Giáp và Bác Hồ trước khi Đại tướng lên mặt trận Điện Biên Phủ. Bác có nói là trận này rất quan trọng và giao toàn quyền cho chú quyết định trong chiến dịch Điện Biên Phủ. Cho nên cái hình tượng này đặc biệt quan trọng. Nó có ý nghĩa đến cái việc thành bại ở chiến dịch Điện Biên Phủ này. Thì Bác Hồ đã tương giáp đã gặp nhau lúc tháng mấy, tháng 4, tháng 3, trước khi lên Điện Biên Phủ. Đúng rồi, trước khi Đại tướng Võ Nguyên Giáp lên đường lên mặt trận thì Bác Hồ gặp. Gặp nhau ở đâu hả chú?
Bác Hồ giao nhiệm vụ Today, tại taking full chiến khu advantages of a day off work, Nicholas and Anastasia are visiting the Museum of Điện Biên Phủ. They are also very lucky to have a special tour guide, Major General Lưu Trọng Lư from the Điện Biên Phủ military headquarters. Khi chiến dịch Điện Biên Phủ tiến hành thì Quân đội Nhân dân Việt Nam có tổ chức kéo pháo vào trận địa. Thời điểm đó là toàn bộ bằng sức người. Khi đến sát Điện Biên thì bằng sức người là chính. Vì lúc đó chưa có đường ô tô để kéo vào trận địa. Thì chủ yếu là bộ đội ta kéo pháo vào trận địa. Và đây là cái gương điển hình là anh hùng Tô Vĩnh Diện đã lấy thân chèn pháo. Khi kéo pháo vào thì đang kéo thì đứt dây tời. Thì đồng chí Tô Vĩnh Diện đã lấy thân mình chèn để chặn đứng khẩu pháo này lại. Để không bị mất cái khẩu pháo này rơi xuống vực. Cho nên đây cũng là một cái gương rất là điển hình. Mở đầu của chiến dịch Điện Biên Phủ đã có những cái hành động rất dũng cảm như thế. Đây là lần đầu tiên tôi đến thành phố Điện Biên Phủ, rất là ngạc nhiên vì chỗ này rất là nho nhỏ và trong miền núi rất là khó đến, phải bay hay là đi bằng xe buýt rất là lâu. Thì rất là ngạc nhiên dân Việt Nam đã có chiến thắng lớn như thế này ở một chỗ vất vả và khó khăn. I check again many articles, many things. In fact, when I was in France, in high school, I used to learn about Dien Bien Phu battle. Even I didn't learn for about 15 years already, but I still remind the main part of the battle. So it's very interesting, and now you can see the valley, and you can imagine all the battle was there. Sự tham gia của các bạn người nước ngoài chứng tỏ là cái quan tâm của các cái thế hệ người nước ngoài đối với chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ hết sức có ý nghĩa, và nó càng làm khẳng định thêm cái vị trí và cái tầm quan trọng, cái ảnh hưởng của chiến thắng Điện Biên Phủ trong suốt các cái thập kỷ qua và ngày nay, và nó cũng mãi mãi âm vang giá trị chiến thắng Điện Biên Phủ ở trong nước và trên thế giới. Now, little remains of the battlefield itself and the trenches, barbed wires, and encampments have all gone, but a handful of war vestiges have been carefully preserved that we can view and learn from. Bây giờ tôi học nhiều hơn và đọc nhiều hơn về lịch sử hiện đại của Việt Nam, mà trước đây đã đọc chỉ về lịch sử trung đại. Bây giờ thì cũng đọc nhiều về Chủ tịch Hồ Chí Minh và tượng Võ Nguyên Giáp. Với một cái ý thức như thế thì rất là tốt cho công việc và cho chính bản thân các bạn. Các bạn sống ở một cái đất nước nào thì các bạn càng hiểu biết được bao nhiêu về lịch sử cũng như về đương đại này thì chắc chắn là sẽ có bổ ích cho đời sống của chính các bạn đã. Nicola cũng có thể nói với tôi rằng là một ngày đẹp trời là nó được chiếu ở Pháp chẳng hạn, thì anh ta cũng sẽ có một cái sự rất là hãnh diện mà chưa chắc là nếu sống ở Pháp thì bạn ấy đã được nhận một cái vai như vậy. We are at the Independence Martyrs Cemetery, the resting place of Vietnamese soldiers in Điện Biên Phủ campaign, and right now we're going to light incense to pay tribute to them. After 57 days of fighting, the Điện Biên Phủ victory signaled the end of French colonialism in Indochina. The fierce fighting took many lives, and some soldiers lie in unmarked graves. The Independence Martyrs Cemetery is the resting place for more than 2,430 Vietnamese soldiers who laid down their lives for the nation. So I'm French. I've got Vietnamese origin, and I've been living here for 5 years already. Then I want to discover more about my country. But now I think Vietnam is like my second home because I'm more Vietnamese like French already. Tôi đã bắt đầu học về Việt Nam sau năm trước. Đây là cuộc sống
của tôi bây giờ thì tất cả đã học về Việt Nam, về lịch sử, văn học, về văn hóa. Bây giờ thì cũng thích học về những nước khác ở châu Á, ưu tiên ở Đông Nam Á. Nhưng mà Việt Nam vẫn là nước đầu tiên cho tôi, trong lòng của tôi mãi mãi. In the scenic surroundings of Điện Biên province, more than 20 ethnic groups living in harmony. Each group has developed and maintained their unique traditions, festivals, and cuisine, adding to the dynamic cultural life of this region. Among many different ethnic groups currently living in Điện Biên province, the local Thai ethnic people accounts for the largest population of all. Having lived here for centuries, the Thai people have defined many parts of this northwestern region with a rich culture. And it would be a pity if you visit Điện Biên province without stopping by a local Thai village to understand more about their long-standing tradition. And why don't you do so in today's Time Out with me? My first stop is Chekan village in Muang Phang commune, one of the province's 8 community-based tourism sites. The village has been receiving tourists since 2009. This is also one of the largest populated Thai villages in the region. Bản mình có 37 hộ. 37 hộ. Dạ. Đặc điểm của người Thái Lan ở trên này. Thái Lan. Hơn 300 khẩu. Ồ, vâng. Visitors to Chekan are often taken in a tour around the village to get a glimpse into Thai people's culture and their lifestyles. One of the village's most unique features is this architecture of traditional steel houses roofed with gozang or Imperator cylindrica. Thai steel houses are usually located in high, dry, and eerie places, putting back to mountains and facing rivers, streams, or fields. Đây là nhà người Thái, tiêu biểu của người Thái gồm có 5 gian. 5 gian ạ, vâng. 5 gian. Gian 1 cái bàn thờ tổ tiên. Gian thứ 2 là người cao tuổi ở trong nhà. Dạ. Gian thứ 3 là con dâu, con rể ở trong nhà ấy. Vâng. Gian thứ 4 là con rể này, con gái để thường ở gian này đều sinh hoạt chung với nhau trong cùng một không gian này ạ? Cùng một không gian nhà này. Besides farming, one of Thai people's most typical daily activities has to be weaving. Using naturally produced fabric like cotton and silk from silkworms, Thai women create colorful and sophisticated brocade patterns. The traditional weaving techniques are also shared with visitors. Con gạt cái này đúng không con? Rồi. Xong rồi đút cái xuôi này qua. Vâng. Xoay qua thì bắt đầu đạp. Đấy. Đạp. Ôi, từ nãy giờ mới cầm chắc. Dạ vâng. Mới lên được một chút gọi là hoa văn. Đấy, cái này hoa văn. Làm này đến bao giờ thì được ạ? Ôi rồi 2-3 tháng mới xong đấy. 2-3 tháng mới xong ạ? 2-3 tháng mới xong. Well, I find it really hard to manage this whole complicated weaving loom. We have to undergo so many different steps just to create a very small patterns. Now, I really adore these Thai women's skill and perseverance. We put our heart and soul into each brocade piece because weaving is the pride of Thai women. Thai women weave since they're small and cannot get married without being able to weave. I love that now we can share our passion with local and foreign friends. What can be a better way to understand a culture than to live like a local? And as you can see, right now I'm in a traditional Thai women's costumes and I'm heading to Min village.
Here is where people still maintain many of the traditional leisure activities, such as bamboo pole dancing and singing. And right now, I'm very excited to be joining them today. For Thai people, singing and dancing are just as indispensable as having meals every day. They work in daytime and sing and dance when the night falls. When there are tourists to the village, both the old and young gather in the communal house to enjoy the festive atmosphere. I was very afraid of the bamboo pole dancing at first because it's very easy to get hit by the poles. But when some Thai people taught me the way, I just followed the rhythm and I've kind of mastered the dance now. This is a wonderful experience I will never forget. I feel like I'm visiting my hometown rather than a foreign country. I'm deeply touched by the locals' hospitality. They hold our hands to sing and dance and treat us like brothers. We can enjoy such an atmosphere anywhere. Rich culture, hardworking and hospitable people, Chekan and Min villages have deeply impressed me. If you have some time in Điện Biên, discover the places yourself, especially when the place is at its most beautiful season of the year, in spring. Located in the northern province of Hưng Yên, some 65 kilometers southeast of Hanoi, Nguoi is dubbed the perfume village due to the fragrance of the herbs that villagers grow and dry here. Now, all families in the region grow herbs either in small gardens or in vast fields for a living. So in today's Vietnam at a Glance, let's follow Nicolas Schell, an American student, to visit and discover this special perfume village and learn more about Vietnamese medicinal herbs. So right now we're 20 to 25 kilometers outside of Hanoi, and we're on our way to one of the last few remaining villages that still grow and process herbal medicine. As you can see out here, there's all the lots of farms where they grow many different varieties of these herbal plants, and we'll be able to see what village life is like and what the lives of these farmers are. I'll be able to experience what they do and how they make these herbs, and it's going to be an exciting day. Legend has it that the village was set up in the 16th century. Herbal medicine growing has been practiced there ever since. Despite hardships, the locals have always maintained their tradition. Almost 100% of households here are involved in growing and processing herbs. There are some families in which 4 and 5 generations are pharmacists. Is a famous pharmacist in Ngoai village. He is now over 70 years old and is well known for his experience of growing and processing herbs. People dearly call him Dr. Ngoai because whenever they need someone to treat them, they come to him. Every day, he still busily enhances his knowledge of herbal medicine. Following Mr. Ngoai, I could see with my own eyes the vast fields of medicinal plants. I could see them growing. I was able to pick the leaves. So naturally, it made me want to try being a farmer here. Cô đang hái cây gì ạ cô? Dạ thưa. Ở đây cô làm mấy tiếng một ngày hả cô? 10 tiếng. 10 tiếng một ngày. Nhiều thế ha. Thì bây giờ có lên hay xuống?
So after a few minutes of doing some harvesting, I must say that I would not like to be here all day in the sun and in the heat. It seems like pretty difficult work, but I think that it's part of their livelihood and part of their tradition. One of the most interesting things about this type of medicine is how accessible it is to the locals. I could literally just walk out, pick a few herbs or leaves from a plant on the side of the road and have a cure to my headache or my rash or my sinuses and all sorts of different things. So we're going to take a bit of this, we're going to put it in this pot, and then we're going to boil it. Okay, so we have to wait for the green of the leaves to go away and for the water to actually change color before we take the medicine. Now the way they take the medicine around here is very natural. It seems to be a type of soup and a type of typical dish that the people would eat around here. All right, so I think we've boiled it for long enough right now. Now let's take it out for the medicine man to see, and we'll see if he's impressed with my work. Just before I came, I didn't know quite what to expect because I heard that this was one of the main processing plants of traditional medicine in the area. So half of what I expected was a large plant and lots of production going on. But what I actually see is a small-scale farm where everything is done by hand. There's a very natural, very communal feeling. There's not only traditional medicine grown here, but also rice and farming. And the farmers here grow other types of fruit like jackfruit and mango and such. And they grow it not to make a profit, but to give to their friends or to have for themselves, which is very nice. I must say that life here is quite different from the city because it seems a lot closer, a lot more intimate with nature. If I were to live here for a few months or for a few years, I wonder how my thinking would change, how I would see living in the city as when I come back. And that's it for our show of Expat Living today. I hope that you have enjoyed it. And as user, you can send your comment or suggestions to our email address on screen, which is expatliving@vtv.vn. And you can also rewatch our programs online at vtv4.vn. Thank you so much for watching our show today. I hope to see you real soon.